An Trĩ Vương, xua tan nỗi lo bệnh trị táo bón. Nay đã có thêm An Trĩ Vương Gel, hiệu quả đã được chứng minh. Đã trở lại rồi đây. Bây giờ chương trình chơi khăm, bắt mình bắt bốc thăm, rồi sẽ chọn tên một ca sĩ bí mật trong này. Ai đây? Để chọn ra một tên ca sĩ và mình sẽ hát theo ca sĩ đó. Để coi nha, bây giờ đây sẽ bốc nha. Chơi luôn. Tên gì đây? À, trời ơi, tên này. Chi Phu. Trời ơi, bài nào của Chi Phu cũng thuộc á. Ghê chưa? Giờ hát sẽ hát lại với Chi Phu nha. Mọi người thích nghe bài gì nào? Mọi người ơi, bây giờ hát theo nha. Hát bài Anh Ơi Ở Lại nha. Bài này rất là hot, cái bài này hay lắm. Trời ơi, cái bài này cực kỳ hay, nhiều người cover lắm. Mà nói đau hỏng nãy giờ rồi. Mình hát cái sinh hoạt, hát là điệp khúc thôi nha, được không mọi người? Anh lấy anh ở lại, ở lại với em đi anh ở lại. Đừng làm áng mây trôi trên bầu trời, một mình chơi vơi. Bông hoa xinh ngoài vườn nhà giờ cũng đã xác sỡ, bông hoa lụi tàn. Thật nhiều đớn đau mà người lo lắng đâu rồi. Mỹ sao vậy, sao mà tự tin được? Tất nhiên là Chi Phu bên ngoài đẹp gái, bên trong nhiều tiền. Bên ngoài đẹp gái, bên trong nhiều tiền. Và lại còn nhiều tiền là MV nữa, mình sao có cửa. Mình phải biết mình là ai chứ. Rồi, bây giờ tiếp nha. Không hay, đủ xài. Hồ Ngọc Hảo, oh my god, superstar. Trời ơi, star, my star. Có chồng đẹp trai nữa. Có chồng đẹp trai nữa. Trời ơi, chị ơi. Em sẽ hát lại bài của chị nha. Đêm nghe tiếng mưa. Mở like rất nha. Bài này chắc nhiều người biết nè. Người ơi, nhớ anh biết bao đêm rồi. Tiếng mưa vẫn rơi từng đêm, dường như mưa cũng nhớ thương đến ai vô cùng. Nhiều lúc ngỡ như đã quên lâu rồi, thế nhưng giấc mơ ngày xưa vẫn còn đâu đó lắng trong tiếng mưa từng đêm. Yêu anh và yêu anh mãi, sau này đã xa quê trời. Tim em càng thêm thao thức mỗi khi thấy mưa lại rơi. Mong cho thời gian quá nhanh, sớm mai thấy anh quay về. Ta xây lại bao thương nhớ, mãi mãi sẽ không biết xa. Cảm xúc không mọi người được không? Trời ơi, chương trình gì mà hay quá. Lần đầu tiên chơi cho anh Minh Chí. Trời ơi, my idol. Anh có biết anh tài năng lắm không? Big City Boy hả? Anh Big City Boy ơi, em xin hát đọc một đoạn rap nha, cho nó lạ nha. Thực ra thì hiện anh không biết rap. Chương trình hôm nay là quá là tuyệt vời, đã bắt anh rap. Quá là tuyệt vời, đã bắt anh rap. Mình chơi luôn, không biết cũng hát nha. Đợi cái nón này cho hợp. À quên. Big City Boy. I am Big City Girl. I am Big City Girl. Em hát lại. Không phải, em chưa bắt đầu. Em on top. Không phải trending. Không phải YouTube, không phải trending.
anh on top, em ở trên anh. Big Toliver, The Rock, người ta gọi tên anh. Big City Boy, Big City Boy, Big City Boy, Big Big nhiều vậy. Big nhiều vậy. Thả tim về story, thả tim về story anh. Nhắn tin đầy trong điên, có phiền thì sorry đi nhé. Em thích coi SEA Games, có em thích. Hợp âm là hợp âm anh thích đô. Xe em thích tiên không, em thích mệt. Việc việc em thích là SEA anh. Chó anh bằng Cà Vạt, tên hô trên Đà Lạt. Nếu mà ngon anh sẽ được thương, nếu mà hư em sẽ được phạt. Big City Boy, Big City Boy, ok? Big City Boy. Ok, mọi người thấy giỏi không? Là một sự đột phá. Đây là sẽ là một gọi là một tông mới cho các. Còn nữa. Còn nữa. Mọi người từ đây. Không, em không lòng vòng như Hải Phòng. Thích em rồi phải không? Không cần vội em như Hà Nội. Cần thời gian em mới trải lòng, cần em như anh thơ. Thật ra em chỉ muốn gần anh hơn. Được rồi, xong. Xong rồi. Mọi người thấy độ ok không? Thì anh đã cố gắng hết sức rồi. Thật ra mình anh không hợp với dòng nhạc rap. Ok, từ khóa tiếp theo. Nhạc tiếng Anh, oh my gosh. Đã không còn người yêu hỡi ngây. Từ để em mở lại nhạc. Vẫn tranh khóc nha mọi người. Trời ơi, thời Sửu Nhi bài gì cũng nghe. Đĩa nào cũng mua của Nhật tiếng Anh á. Hát là điệp khúc em thôi nha. Dài dòng người ta không thích nghe, người ta chửi. Thì thôi anh đừng mong nhớ, đừng thương tiếc chi thêm đau lòng. Tình chúng ta đã phôi pha, em và anh mỗi người một nơi. Được không? Hay lắm luôn. Xong rồi, bây giờ tiếp nha. Hòa Minh Di hả? Hòa Minh Di. Hòa Minh Di có một bài rất là hay, Rời Bỏ. Hát một đoạn điệp khúc của Hòa Minh Di nha. Vì em không muốn trở thành một người khiến anh cứ gợi nhớ thương. Khi em chỉ là thoáng qua như mây cuối trời. Na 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 na, Hòa Minh Di ơi. Trời, mỗi ngày ở nhà là đều à. Na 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 na, Hòa Minh Di ơi. Trời, mỗi ngày ở nhà là đều à. Min. Min có bài hát gì ta? Min có nhiều bài hát hay lắm. Mà ca sĩ gọi là cái kiểu mà chất Hàn Quốc trong cái thời đại này á. Có đôi ta ở trên tình bạn, ở dưới tình yêu, thật vui biết bao nhiêu khi có người nuông chiều. Đôi ta ở trên tình bạn, ở dưới tình yêu, na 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 na, khi đêm về. Đúng không mọi người? Correct. Ủa vậy là bóc hết luôn hả? Ôi chết rồi, ghê ha. Correct. Karik ơi, thì mình rất là thích Karik, đẹp trai nhưng mà mỗi tội không biết rồi. Karik có thích con gái không? Karik, Karik có bài gì ra? Karik có nhiều bài hay lắm. Karik quên. Karik có quay MV của bài gì quên mất tiêu rồi. Karik. Yêu anh không đòi quà đúng không? Có cái đoạn rap. Yêu anh không đòi quà. Yêu không đòi quà nha. Yêu không đòi quà. Rồi lyric. Thằng kia ra đường là đại gia, về nhà sung sướng làm đại ca. Quen em tiền bạc xài thả ga, nhưng chia tay lại tới nhà lại đòi quà. Anh không như thế, anh không nhược tiền. Đồ anh xài mua ở chợ Kim Biên, nhưng cam kết anh có xe đạp riêng. Yêu anh đi anh, em không đòi quà. La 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 la. Đúng không mọi người? Ngày xưa quay MV chung, Only C và Karik quay cái bài hát Anh Không Đòi Quá. Mọi người có nhớ cái bài hát thì anh cũng quay trong đó. Dương Trừ Vũ. Dương Trừ Vũ có một bài rất là nổi tiếng. Đó là gì ta? Hồi bữa có cover đấy mà. Công nhận là Dương Trừ Vũ thích cái kiểu mà cái vẻ mà ngoài đẹp trai, rồi kiểu mà sang chảnh của Dương Trừ Vũ lắm. Có cái bài gì đây này.
ôm người ta chẳng rời xa. Anh lỡ thôi mà thấy em bên cạnh người ta, chẳng những thế mà còn trao nụ hôn hết ta đã. Anh nói chỉ là bạn của anh thế, à tìm được người thay thế anh rồi. Mình dừng lại anh nhé, cuộc tình mà mình vẽ có lẽ cũng đã hết những gì có thể. Quên đi một người là chưa thế, nhưng phải tỏ ra mạnh mẽ để trái tim được vỗ về. Giờ tiếp nha, của ca sĩ Đông Nhi. Đông Nhi có một bài rất là nổi tiếng, đó là bài Khóc. Bây giờ anh bài Khóc nha. Bài Khóc. Bài Khóc của chị Đông Nhi. Lệ cay khóe vì một người đã mang đi theo giấc mơ, nơi đó chôn giấu ký ức cùng thác đắng em đêm. Vì anh đã đi mãi, vì em còn yêu anh, dẫu biết anh chẳng còn nhớ đến em. Lệ quay khóe vì một người đã mang đi theo giấc mơ, nơi đó chôn giấu ký ức cùng thác đắng em đêm. Na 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 na. Đúng rồi. Dài quá. Sau khi chơi cái mini game này thì cảm thấy là giọng hát của mình vẫn còn phải cố gắng nhiều hơn nữa. Thế thôi. Sắp tới mình anh sẽ ra một loạt dự án, một số bài hát cover về dòng nhạc trữ tình thôi, nhẹ nhàng thôi. Là nếu mà những ai mà thích dòng nhạc trữ tình mà dòng nhạc acoustic piano guitar thì hãy là đón xem Huyền Anh nha. Ok. Nhớ khi xưa anh chở em trên chiếc xe đạp cũ, áo ướt đẫm mồ hôi những trưa hè. Nhớ khi xưa bao mộng mơ trên chiếc xe đạp cũ, dưới cơn mưa cùng nhau dắt qua cầu. Xe đạp ơi đã xa rồi còn đâu, mỗi tình thơ thoáng như một giấc mơ. Xe đạp ơi những vất vả ngày ấy cho lòng tôi nhớ thương hoài chẳng nguôi. Quay đều mỗi tình ngày xưa yêu dấu. Quay đều thương hoài những vòng xe. Thật ra mình đang hát bài này tại vì thì anh nhớ những cái khoảng thời gian hồi cấp 3 thì anh đi học á, thì người anh trai của mình đã chở thì anh đi học mỗi ngày khoảng tầm 4-5 cây số những trưa hè á. Thì anh rất là nhớ những cái tháng ngày ở quê đi xe đạp cùng với người anh của mình và những người những mối tình đầu đã chở anh trên những chiếc xe đạp rất là giản dị. Ủng hộ nha, like, subscribe nha.